Chào mừng tất cả các bạn đã đến với vlog của Chibudo Studio. Thì ở trong vlog lần này thì chúng ta sẽ cùng nhau chụp một cái vật mà theo mình nó tương đối là khó chụp. Vật của chúng ta ngày hôm nay đó chính là một cái bút màu đen. Thì các bạn có thể thấy được rất là rõ rằng là đây là một cái bút và nó được cấu tạo từ hai loại vật liệu cơ bản, đó chính là nhựa đen bóng và kim loại. Thì nếu các bạn có theo dõi các cái vlog của Chibudo Studio thì các bạn có thể thấy được rằng đây là hai cái loại vật liệu nhựa bóng và kim loại thì được cho là hai loại vật liệu khó chụp nhất ở trong nhiếp ảnh sản phẩm nói riêng và ở trong nhiếp ảnh thương mại nói chung. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng chụp một cái bút, và thay vì mình đặt cái bút này trên một cái bề mặt phẳng để chúng ta chụp thì hôm nay chúng ta sẽ cùng đặt cái bút này và chúng ta sẽ treo nó lên và sẽ để nó trúc xuống và nó chạm dưới mặt bàn. Thì mình hy vọng rằng với cái bố cục này thì nó sẽ tạo thêm cho cái bút thêm phần sinh động. Và chúng ta sẽ thực hiện là chúng ta sẽ treo cái bút này lên, mà mình đã treo sẵn đây rồi. Mình sẽ dùng một sợi dây thừng và mình treo nó lên. Và sau đó thì chúng ta sẽ thực hiện là chúng ta sẽ highlight cái bút này, làm sao đó để chúng ta có thể diễn tả được đầy đủ nhất các đặc tính của sản phẩm, từ hình dáng cho đến chi tiết, cũng như là chúng ta phải thể hiện được cái chất liệu, độ bóng của sản phẩm. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu chụp. Thì mình sẽ sử dụng đồ mình sử dụng ngày hôm nay thì mình sẽ sử dụng đèn strobe, đèn flash của studio. Thì mình sẽ sử dụng một cái này ở trong studio người ta gọi là nó là một loại softbox và tên nó gọi là stripbox. Tức là nó thiên về dạng chiều dài hơn. Và dạng này là một dạng mà theo mình thì nó là một dạng rất phổ biến ở trong các studio, đặc biệt là các studio chuẩn về sản phẩm. Thì đầu tiên là mình sẽ thử các lighting cơ bản trước. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ thử đánh cho sản phẩm, chúng ta sẽ đánh từ góc 45 độ từ đằng trước, chúng ta đánh vào. Mình thử xem là hiệu ánh sáng này lên như thế nào. Test đèn trước xem nào. Ok, chúng ta bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình chụp, và máy của mình đang thực hiện là chúng ta sẽ chụp và chúng ta sẽ thực hiện là tether, tức là chúng ta chụp xong thì nó sẽ ra màn hình máy tính luôn. Thì công suất của đèn flash hiện nay thì đang là 16 và mình sẽ thử chụp luôn. Thì chúng ta có thể thấy được một cái điều rất là rõ ràng rằng là hiện tại thì cái bút nó đang tương đối là nó sẽ có một cái vệt sáng ở trên cái bút, và cái vệt sáng này hoàn toàn là nó không đều. Và hơn nữa là phần phía bên phải của cái bút và phần phía bên phần mặt sau của cái bút là hiện tại là nó chưa được tách ra khỏi cái nền. Nếu mà chúng ta có theo dõi các cái vlog của Chibudo, đặc biệt là cái vlog mà chụp những đồ bóng, thì chúng ta biết rằng là thay vì chúng ta đặt đèn đánh trực tiếp vào sản phẩm mà với cái bề mặt bóng thì chúng ta sẽ phải đánh qua một cái bề mặt gọi là đánh qua diffuser. Và diffuser hôm nay mình sử dụng ở đây thì chúng ta sẽ dùng cái diffuser bằng vải như thế này. Đây là một cái diffuser mình làm dựa trên là ống nhựa tiền phong, và chúng ta căng vải lên đây. Thì bây giờ mình sẽ thực hiện là mình sẽ đánh, không dùng flash đánh trực tiếp vào, không dùng softbox đánh trực tiếp vào cái bút nữa. Bây giờ chúng ta sẽ đánh qua một cái diffuser. Tại sao chúng ta phải đánh qua diffuser? Vì là cái diffuser này nó sẽ làm cho cồn sáng của chúng ta nó trở nên nó mềm hơn một chút. Bởi vì là ở trên các cái đồ bóng thì người ta cố gắng hạn chế tối đa các cái vệt sáng rất gắt, và mình sẽ thay bằng là tạo cái vệt sáng gắt thì mình sẽ tạo ra một cái vệt sáng mà nó sẽ đổ dần, nó sẽ trông nó sẽ mịn hơn. Và chúng ta sẽ thực hiện cái shot chụp này. Thì như vậy chúng ta có thể thấy được rằng là khi mà chúng ta sử dụng việc đánh cái đèn strip light này thông qua cái diffuser thì cái nguồn sáng ở trên cái sản phẩm mà nó hiện lên thì nó không còn là một cái vệt gắt nữa, mà bây giờ nó đã trở thành một cái vệt mà nó chuyển từ cái vùng trắng sang cái vùng mờ, nhìn khá là đẹp. Và chính vì cái việc này nó sẽ giúp cho cái hình ảnh trên sản phẩm của chúng ta nó trở nên nó mềm mại hơn. Tuy nhiên thì chúng ta thấy được rằng là trong bức hình này thì phía bên phải của cái bút nó vẫn đang bị chìm vào trong cái nền. Và thứ hai nữa là chúng ta thấy là cái phần trên cái vệt sáng của chúng ta thì nó mới có ở từ cái miệng ở đầu của cái bút cho đến phần giữa thân thôi, và phần cuối của nó là nó chưa có. Thì chúng ta sẽ khắc phục cái điều này bằng cái việc là chúng ta sẽ nâng cái diffuser lên, và thay vì chúng ta để nó thẳng như này thì chúng ta sẽ để nó chéo xuống một chút, thì chúng ta sẽ lighting được toàn bộ cái phần phía trên của cái bút này. Bởi vì hiện tại chúng ta thấy là bóng ở trên phần trên của cái bút hiện tại nó khá là mờ. Thì bây giờ là thay vì mình để cái diffuser nó vuông góc như này, mình để chéo ra một chút,
Và bây giờ thì chúng ta thấy là nguồn sáng chúng ta cũng cần phải cháo đi, và mình thực hiện cái việc cháo nguồn sáng lên một chút. Mình sẽ cho nguồn sáng này lên phía trên và khoảng này. Thì khi mà chúng ta cho cái nguồn sáng cái diffuser này chéo đi gần song song với mặt của sản phẩm, cũng như là cái nguồn sáng chúng ta cũng cho nó chéo đi thì gần song song với bề mặt của sản phẩm, thì lúc này ánh sáng trên sản phẩm nó sẽ đều từ cái ngòi bút cho đến cái đuôi của cái bút. Chúng ta sẽ cùng thử. Thì các bạn có thể thấy được rất là rõ ràng rằng là cái phản xạ của ánh sáng, của nguồn sáng từ ngòi bút cho đến đuôi của thân bút hiện tại đã lên được khá đều. Tuy nhiên thì chúng ta thấy được rằng là lúc này thì cái bút của chúng ta mặc dù là phần trước nó đã ok rồi, nhưng phần sau của nó vẫn đang đặc biệt là hai cạnh của nó thì nó đã bị chìm vào trong cái nền. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thử làm sao đó để chúng ta có thể tách được cái bút này ra khỏi cái nền. Thì việc tách được của cái bút này ra khỏi cái nền thì chúng ta sẽ dùng các nguồn sáng để tạo ánh sáng ven trên sản phẩm. Thì để tạo ra ánh sáng ven ở trên sản phẩm thì chúng ta sẽ dùng ở đây mình sẽ dùng các cái reflector để tạo ra nguồn sáng ven đấy. Nếu chúng ta ở nhà chúng ta có thì ta có 2 đèn, 3 đèn, chúng ta có thể dùng 2 đến 3 đèn đặt đằng sau. Tuy nhiên thì mình sẽ hướng dẫn với mọi người một cách chụp tương đối đơn giản nhất để chúng ta có thể thực hiện được với ít đồ nhất. Thì các cái reflector mà mình dùng ở đây thì nó là các cái reflector mà có độ phản xạ khá là cao. Và mình sẽ đặt các cái reflector này ở phía sau sản phẩm để nó highlight cho cái phần đằng sau của chúng ta. Thì mình có những cái sản phẩm mà mình sẽ có một mặt nó sẽ là cái mặt màu trắng như này. Những cái reflector này thì nó sẽ cho độ phản xạ thấp hơn một chút và cái nguồn sáng của ta nó trông nó sẽ dịu hơn. Thì tùy thuộc vào cái hiệu ứng mà chúng ta muốn tạo ra. Nếu chúng ta muốn tạo ra các cái đường ven sáng của sản phẩm nó gắt chẳng hạn thì chúng ta sẽ sử dụng các cái reflector loại này. Còn nếu không thì chúng ta sẽ sử dụng các cái reflector loại này. Và bây giờ mình sẽ thử từng cái một. Đầu tiên thì là mình sẽ thử là chúng ta đặt cái tấm reflector, mình sẽ dùng cái mặt này bởi vì mình không muốn tạo ra một cái luồng sáng quá gắt. Thì ở đây mình dùng các cái kẹp mà được sử dụng ở trong studio để giữ cái sản phẩm này. Thì chúng ta sẽ đặt các tấm reflector này ở phía sau. Và do là chúng ta đang dùng đèn studio và đèn studio là một cái đèn mà nó có cái đèn dẫn hướng, nên là chúng ta có thể quan sát trực tiếp cái hiệu ứng mà chúng ta tạo ra trên sản phẩm. Chúng ta đặt cái reflector này vào. Chúng ta thử đặt reflector ở khoảng này. Và sau đó chúng ta thử tiến hành chụp. Thì ở cái này chúng ta có thể thấy được rằng là ở phía từ thân của cái bút trở lên thì chúng ta đã thấy bắt đầu có nguồn sáng rồi. Tuy nhiên thì từ phần đầu của cái ngòi bút cho đến phần phía sau của ngòi bút một chút thì chúng ta thấy rằng lượng ánh sáng còn rất là yếu. Thì như vậy là đây là cái cách mà chúng ta nó cho chúng ta một cái vấn đề là chúng ta chưa highlight cái cạnh này đúng. Và chúng ta thấy là chúng ta để ý rằng là cái bút này nó đang nằm nghiêng. Cái bút này nó đang nằm nghiêng như thế này thì chúng ta sẽ không thể highlight như thế này được, mà chúng ta sẽ phải highlight cái cạnh của nó song song. Và như vậy thì mình sẽ đặt một cái miếng reflector gần như là song song với cạnh của cái bút để chúng ta có thể thấy được hiệu ứng. Thì thay vì chúng ta đặt nghiêng như thế này thì bây giờ chúng ta sẽ đặt nó như thế này. Chúng ta sẽ cùng xem hiệu ứng. Ở đây chúng ta có thể thấy được rất là rõ ràng rằng là cái tác dụng của cái việc là khi chúng ta đặt nghiêng cái reflector để chúng ta thấy là bây giờ chúng ta đã tạo được một cái đường viền sáng từ phía đầu của cái bút cho đến phần cuối thân của nó. Và như vậy là chúng ta đã giải quyết xong một cái phần là chúng ta đã tạo được xong ven sáng cho phần phía bên phải của sản phẩm.
Bây giờ chúng ta sẽ tạo ra cái ven sáng phía bên trái cũng tương tự như vậy. Thì mình sẽ đặt một cái tấm reflector khác. Đây mình dùng tấm reflector này. Và chúng ta sẽ sử dụng các cái cặp để nó giữ nó. Thì reflector sẽ được đặt, chúng ta sẽ thử đặt nó. Để khi đặt reflector thì chúng ta chú ý một điều rằng là chúng ta phải chú ý xem là cái reflector này nó sẽ phản sáng của từ nguồn sáng nào. Thì ở trong studio của chúng ta thì hiện nay chúng ta chỉ có duy nhất một cái nguồn sáng là đèn strobe thôi. Và đèn strobe nó đánh vào đây. Như vậy là khi ánh sáng vào đây và nó sẽ phả vào cái reflector này, thì chúng ta phải đặt nó ở khoảng như thế này để chúng ta highlight cho phần đằng sau của cái bút. Và chúng ta thử. Thì chúng ta có thể thấy được hiệu ứng rất là rõ. Và khi chúng ta đặt cái tấm reflector ở phía bên tay trái ở bên kia, chúng ta đã tạo ra được một cái viền, một cái ven sáng phía bên trái của sản phẩm. Và chúng ta tách được sản phẩm ra khỏi cái nền rồi. Tuy nhiên thì chúng ta có thể thấy được một cái điều là hiện tại sản phẩm của chúng ta về mặt tách ra khỏi sản phẩm ra khỏi nền chúng ta đã ok rồi. Tuy nhiên thì nó có một vấn đề là hiện tại cái ven sáng ở giữa của sản phẩm thì nó tạo cho chúng ta một cảm giác là cái sản phẩm này, cái bút này nó không được phồng lên mà nó mặt của nó đang bị lõm vào. Như vậy đến đây là lúc mà chúng ta sẽ phải chỉnh sửa vị trí của đèn strobe này để làm sao để chúng ta có thể tạo ra được một ven sáng mà nó vuốt từ phía bên trái sang phía bên phải, thay vì là nó vuốt từ bên phải sang phía bên trái. Thì để tạo được cái hiệu ánh sáng như vậy thì mình sẽ đặt cái đèn strobe này lùi về phía đằng sau, đánh từ phía sau đánh lại để chúng ta cùng xem hiệu ứng. Chúng ta sẽ đặt cái đèn strobe này, nó sẽ ở vị trí như thế này. Chúng ta sẽ cho nó thấp xuống một chút. Và vì lý do là mình cho nó lùi về phía đằng sau một chút nên là chúng ta phải tăng cường độ ánh sáng lên để chúng ta bù vào cho cái việc là ánh sáng nó phải đi ra đằng sau. Và bây giờ chúng ta sẽ thử cùng chụp xem là ở cái vị trí này thì cái nguồn là cái quầng sáng ở giữa cái bút nó thay đổi như thế nào. Thì ở đây chúng ta có thể nhìn thấy là cái quầng sáng của chúng ta hiện tại bây giờ nó đã khá là khác so với cả cái ảnh của phía trước rồi. Ở cái ảnh phía trước thì nếu cái quầng sáng nó tạo cho chúng ta cái cảm giác là cái bút nó hơi bị lõm vào, thì bây giờ chúng ta đã không còn nhìn thấy cảm giác là cái bút bị lõm vào rồi. Tuy nhiên thì mình vẫn muốn thay đổi một chút, bởi vì là mình không muốn là cái quầng sáng ở giữa cái bút nó là một đoạn thẳng như này, mà mình muốn là nó sẽ nó tạo là hơi gradient một chút, nó sẽ có một vùng sáng và nó chuyển sang vùng tối. Thì đây nó là các cái tiểu tiết thôi. Tuy nhiên thì một cái người nhiếp ảnh gia chụp ảnh về amateur với cả một người nhiếp ảnh gia chụp ảnh về professional chẳng hạn, thì nó sẽ khác nhau ở cái tiểu tiết như vậy. Và chúng ta càng chú ý đến những các cái tiểu tiết bao nhiêu thì bức ảnh của chúng ta nó sẽ trở nên đẹp hơn bấy nhiêu. Và bây giờ thì mình sẽ cố gắng mình tạo ra một cái vùng chuyển nhẹ nhàng hơn một chút ở phần giữa của cái bút. Với cái vị trí của cái softbox đặt như này, mình lùi ra sau một chút rồi mình dí sát vào cái diffuser này một chút thì nó đã tạo ra một cái sự chuyển tương đối là nhẹ nhàng trên bề mặt của sản phẩm. Và một nhiệm vụ cuối cùng của chúng ta nữa là chúng ta thấy rằng là cái phần dưới của cái ngoài bút thì chúng ta đang bị thiếu sáng một chút. Bởi vì chúng ta thấy là chúng ta phải thể hiện được đầy đủ tất cả các đặc điểm. Và đặc biệt là đối với bút mực chẳng hạn, đó là một cái thứ mà được chế tạo với cái đầu ngoài bút khá là tinh xảo. Thì chúng ta sẽ phải sử dụng một vài những cái miếng hắt sáng nhỏ hơn một chút. Thì thay vì chúng ta sử dụng các miếng hắt sáng lớn thì mình sẽ sử dụng các miếng hắt sáng nhỏ hơn. Ví dụ ở đây chúng ta làm tờ giấy chẳng hạn. Và mình sẽ đặt nó ở phía dưới cùng của cái sản phẩm này. Sản phẩm của chúng ta là sản phẩm sẽ được tách ra khỏi nền đen. Như vậy là mình sẽ đặt làm sao đó để nó thể hiện được đầy đủ tất cả các đặc điểm của sản phẩm. Và sau đó sẽ cắt nó ra khỏi cái background này. Mình sẽ đặt cái miếng giấy này ở phía dưới
và khá gần với thực cái bút. Và chúng ta cùng chụp thử. Thì chúng ta có thể thấy rằng là ở trong khi mà chúng ta thêm một cái tờ giấy vào phía dưới của cái ngòi bút nữa, thì chúng ta thấy rằng lúc này chúng ta đã khắc phục được hoàn toàn. Thứ nhất là cái phần bọng của cái ngòi bút, lúc này nó đã hiện lên rồi. Và thứ hai nữa đó là cái phần detail, cái phần đầu của cái tiếp giáp giữa cái ngòi bút với cả cái bút. Lúc này thì phần này nó đã sáng lên rồi. Thì như vậy chúng ta đã tiến hành chụp xong cái sản phẩm là một cái bút đen bóng với đầu viết bằng kim loại trên một cái nền đen. Chúng ta đã học cách để tạo ra được các cái ánh sáng ven để tách sản phẩm ra khỏi cái nền, cũng như là tạo ra cái vùng chuyển rất là mịn màng ở trên thân của cái bút. Đồng thời là chúng ta cũng sẽ học được cái cách mà để chúng ta lighting cái phần ngòi của cái bút, làm sao để ngòi của bút nó sáng đầy đủ và nó thể hiện được tất cả những cái họa tiết hoặc hoa văn in trên ngòi bút, làm thành phần rất quan trọng khi mà chúng ta tiến hành chụp những cái đồ viết mà tinh xảo như thế này. Và sau đây thì trong quá trình hậu kỳ thì mình sẽ tách cái sản phẩm cái bút này ra trên cái nền đen để xóa hết tất cả cái phần xung quanh đi. Và sau đó thì là cái sản phẩm cái bút này sẽ được đặt vào trong một cái nền, một cái background mà chúng ta tùy chúng ta chọn. Và việc lựa chọn cái background nào thì nó phụ thuộc vào cái sự sáng tạo của chúng ta. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video lần sau. Thì bây giờ là thay vì cái việc là tự nhiên phải chụp sang đỡ đường nữa mang tính vô duyên, thấy nó là cái bật, nó là cái ngòi mà được cấu tạo từ một cái thứ kim loại, ta phải làm sao đó để chúng ta